Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món bánh cuốn chay tráng chảo. Nào bây giờ cô mời các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên cô sẽ hướng dẫn cho các bạn cách pha bột. Nguyên liệu để pha bột bánh cuốn gồm có 300g bột gạo, 50g bột năng, 1 muỗng cà phê muối, 700g nước. Cô sẽ cho 700g nước này vào trong một cái nồi và nấu nóng lên ở nhiệt độ khoảng 60 độ. Sau đó cô sẽ cho nước nóng 60 độ này vào trong bột, quậy đều và lượt lại. Khi nước đạt độ nóng 60 độ, cô tắt bếp và mang xuống đổ từ từ vô trong hỗn hợp bột, muối. Sau khi trộn xong, cô sẽ lượt bột lại qua rây cho thật mịn nha các bạn. Tiếp theo cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm phần nhân bánh cuốn chay. Nguyên liệu để làm nhân bánh cuốn chay gồm có 2 miếng đậu hũ trắng cắt mỏng chiên vàng, một ít tỏi băm, 400g củ sắn cắt sợi và băm nhuyễn, 15g nấm mèo ngâm mềm cắt sợi băm nhuyễn, 3 muỗng cà phê hạt nêm nấm hương, 1 muỗng cà phê đường cát và 1 muỗng cà phê tiêu xay. Cô sẽ xào nhân, các bạn quan sát nha. Chúng ta sẽ xào nhân này với nhiệt độ khá cao để cho nhân ráo nha các bạn. Các bạn quan sát thấy củ sắn đã trong, mềm thì lúc này chúng ta sẽ tắt bếp, mang xuống. Khi mà nhân này hơi nguội thì cô sẽ cho tiêu vào trộn đều. Nguyên liệu để làm nước mắm chay gồm có 10g nước tương, 50g đường cát, 1 miếng rong biển, 250g nước, 2 muỗng cà phê muối tương đương với lại 8g, một ít ớt băm nhuyễn, một ít tỏi băm. Cho nước và đường, muối, nước tương vào trong nồi đun sôi.
Khi hỗn hợp đã sôi, cô sẽ tắt bếp và sau đó cô sẽ thả một miếng rong biển vào trong lượng nước mắm mà mình vừa nấu xong để tạo hương vị đặc trưng cho nước mắm chay nha các bạn. Bánh cuốn chay sẽ được ăn kèm với bánh đậu chiên. Nguyên liệu để làm bánh đậu chiên gồm có 100g bột chiên giòn, 100g đậu Hà Lan luộc chín, 130g nước. Trộn nước vào trong bột cho tan hòa quyện. Sau đó cô sẽ cho đậu Hà Lan luộc chín vào và chiên ngập dầu nha các bạn. Và sau cùng chúng ta sẽ đổ bánh cuốn. Để đổ bánh cuốn, chúng ta cần có một cái chảo chống dính, một ít dầu để tráng trên mặt chảo, đồng thời dùng dầu quét trên mâm để thao tác cuốn được dễ dàng hơn, bánh sẽ không dính lại trên mặt mâm. Để đổ bánh cuốn bằng chảo chống dính, các bạn lưu ý chúng ta sẽ chỉnh nhiệt độ ở mức thấp nhất. Sau khi tráng đều bột vào trong chảo với lượng bột vừa đủ, đừng quá nhiều, thì các bạn sẽ lấy nắp dung đậy lại. Sau 1 hoặc là 2 phút bánh sẽ chín. Bánh chín có màu sắc trong suốt nha các bạn. Trong quá trình làm, các bạn có thể cho một ít dầu ăn vào trong bột để cho bánh dễ tróc hơn. Trong quá trình thực hiện, nếu bột có hiện tượng khô, các bạn có thể thêm một ít nước. Chúng ta nhận biết bằng cách là dỡ cái nắp dung ra, thấy bột không chín trong, vẫn còn đâu đó những đốm đục, thì trong trường hợp này các bạn nên cho thêm một ít nước. Và cứ như vậy chúng ta sẽ tiếp tục làm cho đến khi hết bột.
sẽ được ăn kèm với rau húng cây, húng quế và giá trộn. Bánh cuốn chay tráng chảo cô đã làm xong, cô mời các bạn cùng thưởng thức. Bếp nhà cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu thích, các bạn hãy đăng ký và nhấn chuông để có thể xem được những video mới nhất. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong chương trình kế tiếp.